Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Na Ghi Kiếm Hiệp và Huyền Sử. Hôm nay, trong chủ đề truyện kiếm hiệp của nhà văn Kim Dung, tôi xin gửi đến các bạn một nội dung vô cùng thú vị. Chắc hẳn những ai đã từng đọc tác phẩm ỷ Thiên Đồ Long Ký của Kim Dung sẽ không thể nào quên được nhân vật Chu Chỉ Nhược. Đây là một trong những nhân vật đã để lại cho tôi nhiều ấn tượng sâu sắc nhất. Mặc dù có nhiều người không có thiện cảm với nhân vật này khi đọc tác phẩm, thậm chí còn chán ghét và xem nàng như một nhân vật phản diện, nhưng tôi hoàn toàn không đồng ý với ý kiến đó. Tôi nghĩ rằng, thực sự Chu Chỉ Nhược là một nhân vật đáng thương hơn là đáng trách, và chúng ta nên có cái nhìn cảm thông hơn với nàng. Thực vậy, nếu Chu Chỉ Nhược thực sự là người xấu xa, tại sao tác giả lại không để nàng có một kết thúc bi thảm như Nhạc Bất Quần hay Tả Lãnh Thiền, hoặc phát điên như Âu Dương Phong hay Mộ Dung Phục? Nếu vậy, tại sao Kim Dung tiên sinh không sửa lại kết thúc của Chu Chỉ Nhược trong các lần tái bản, mà dường như còn làm cho kết thúc của nàng trở nên tươi sáng hơn? Nhiều người cho rằng nàng giống Chu Nguyên Chương, làm nhiều điều xấu nhưng lại không bị báo ứng. Tuy nhiên, cần nhấn mạnh rằng Chu Nguyên Chương là một nhân vật lịch sử, dù Kim Dung có ghét nhân vật này đến đâu thì ông cũng không thể thay đổi được lịch sử. Nhưng Chu Chỉ Nhược thì khác, đây là nhân vật do chính Kim Dung tạo ra, nên việc thay đổi số phận của nàng là hoàn toàn có thể. Và thực tế, ông đã làm điều đó qua 3 lần viết lại ỷ Thiên Đồ Long Ký, với 3 kết thúc khác nhau dành cho Chu Chỉ Nhược. Lần đầu tiên, trong bản Cô Gái Đồ Long xuất bản những năm 1970, Chu Chỉ Nhược đã chết khi nàng chịu thay cho Trương Vô Kỵ phát tên của quân Mông Cổ. Ở đây, chúng ta thấy một Chu Chỉ Nhược bất hạnh, chịu nhiều đau khổ và cuối cùng hy sinh vì người mình yêu, nhưng dù nàng có làm gì đi nữa, Vô Kỵ vẫn cưới Triệu Mẫn. Lần thứ hai, Kim Dung cho nàng một kết thúc là cắt tóc đi tu. Nhưng cửa Phật không phải là nơi để trốn tránh mọi khổ đau. Nếu Chu Chỉ Nhược đã hối hận về những việc mình làm, nàng hoàn toàn có thể sửa chữa những lỗi lầm đó, chứ không nhất thiết phải quy y, lòng trần còn chưa dứt, làm sao có thể quy y cửa Phật được. Kết thúc này dường như khá gượng gạo, để rồi một lần nữa tác giả phải thay đổi nó. Lần thứ ba, kết thúc này có thể nói là hay nhất. Kim Dung đã để bộ 3 chương Vô Kỵ, Triệu Mẫn và Chu Chỉ Nhược cùng xuất hiện và nói chuyện với nhau, từ đó mai danh ẩn tích, không còn tham gia vào giang hồ nữa. Với những người yêu thích nhân vật Chu Chỉ Nhược, kết thúc này dường như là một sự đền bù, họ tưởng tượng rằng cả 3 người sẽ sống chung như một gia đình nhỏ, ấm áp và tràn đầy hạnh phúc. Tại sao tác giả lại đặt nhiều ưu ái cho Chu Chỉ Nhược như vậy? Theo ý kiến của tôi, Chu Chỉ Nhược vốn không phải là người xấu xa, vì hoàn cảnh đẩy đưa, nàng mới phải làm những việc trái với lương tâm của chính mình. Hãy thử nghĩ mà xem, từ nhỏ Chu Chỉ Nhược đã mồ côi, không nơi nương tựa. Trương Tam Phong đem nàng về và giao cho Diệt Việt sư Thái nuôi nấng, vì vậy sư phụ nàng cũng chính là cha mẹ của nàng, lời dạy của sư phụ, nàng không nghe sao được. Thậm chí cả việc hy sinh tình yêu với Vô Kỵ, nàng vẫn phải chấp nhận vì lòng hiếu với sư phụ. Có người bảo Chu Chỉ Nhược không xứng đáng với tình yêu của Vô Kỵ vì nàng không dám như Triệu Mẫn, bỏ cả gia đình để đi theo chàng. Nhưng thử hỏi nếu bạn ở vào hoàn cảnh của Chu Chỉ Nhược, liệu bạn có thể làm được điều đó không? Nhất là với người Á Đông, chữ hiếu luôn được đặt lên trên chữ tình. Về tình yêu của nàng dành cho Vô Kỵ, theo tôi, đó là một tình yêu hoàn toàn trong sáng, không một chút vụ lợi. Lần đầu tiên gặp Vô Kỵ, nàng đã tự tay đút cơm cho chàng, chỉ một lần gặp gỡ thoáng qua, những tưởng nàng có thể quên cậu bé Vô Kỵ ốm yếu ngày nào, nhưng không, Chu Chỉ Nhược vẫn mang theo mối tình đó, mối tình ấp ủ trong lòng mong một ngày gặp lại. Dù sau này nàng phải đau xót chấp nhận Triệu Mẫn là kẻ chiến thắng hay lúc đành lòng phải trao duyên cho Tống Thanh Thư, tình cảm của nàng với chàng giáo chủ đó vẫn không thay đổi. Những tâm tư của nàng, nếu ai không từng trải qua, cũng khó mà thấu hiểu, có hiểu mới thấy nàng đáng cảm thương và tha thứ đến mức nào. Những hành động mù quáng khiến người đời kinh tâm mà Chu Chỉ Nhược gây ra không chỉ vì một chữ tình, chính hoàn cảnh đã đẩy nàng đến những quyết định sai lầm. Nếu không có sự ngăn cản của Diệt Tuyệt sư Thái cùng với tham vọng về ỷ Thiên và Đồ Long, mối duyên giữa Chu Chỉ Nhược và Trương Vô Kỵ có lẽ đã thành. Nếu bảo Chu Chỉ Nhược là người xấu xa thì thật không công bằng. Tuy nàng đã làm những việc xấu, nhưng suy cho cùng, đó là vì nàng vừa phải giữ lời hứa với sư phụ, vừa vì quá yêu Trương Vô Kỵ, nàng luôn muốn có được trái tim của chàng và trong nàng còn có cả chút ghen tuông mù quáng của một người phụ nữ. Tất cả những điều đó đã tạo nên những hành động sai lầm của nàng. Có thể nói, trong toàn bộ câu chuyện, Chu Chỉ Nhược là nhân vật có cuộc đấu tranh nội tâm nhiều nhất, nàng yêu Trương Vô Kỵ,
nhưng lại phải giữ lời hứa với sư phụ. Bản chất nàng không phải xấu, nhưng lại phải làm những việc trái với lương tâm, nên lúc nào nàng cũng day dứt. Có lúc nàng chỉ mong được ở lại hòn đảo hoang với Trương Vô Kỵ, tránh xa mọi sóng gió giang hồ. Có một gia đình nhỏ cách biệt với thế giới bên ngoài, nhưng rồi mong ước đó cũng không thành. Đến lúc hận Trương Vô Kỵ vì đã bỏ rơi mình, nàng định trả thù, nhưng cũng không thể. Trong trái tim nàng, hình bóng của Trương Vô Kỵ đã khắc sâu. Nếu bản chất của nàng xấu xa thật, tại sao khi làm trưởng môn phái Nga Mi, nàng lại không giết Đinh Mẫn Quân? Đinh Mẫn Quân đã nhiều lần ám hại nàng, nhưng nàng vẫn tha thứ. Chỉ một chi tiết nhỏ là Chu Chỉ Nhược đứng ra chịu thay cho vị sư tỷ ác nghiệt của mình một trường của Kim Hoa bà cũng đủ thấy bản tính lương thiện của nàng. Người có thể tha thứ cho kẻ thù của mình, liệu có phải là người xấu không? Câu hỏi đã có câu trả lời rõ ràng. Thật đáng tiếc, nếu như năm xưa Trương Tam Phong không đưa Chu Chỉ Nhược cho Diệt Tuyệt sư thái nuôi dưỡng, mà giữ nàng lại trên núi Võ Đang, thì có lẽ mối duyên tình giữa nàng và Trương Vô Kỵ đã thành. Thực sự trong thâm tâm, tôi nghĩ rằng nếu Chu Chỉ Nhược không phải làm đệ tử của Diệt Tuyệt sư thái, thì nàng sẽ là một người vợ hiền thục, biết chăm lo cho gia đình, và Trương Vô Kỵ hoàn toàn có thể có một gia đình hạnh phúc với nàng. Kết thúc cuối cùng mà Kim Dung tiên sinh viết lại, có lẽ là kết thúc hay nhất đối với tôi về chuyện Ỷ Thiên Đồ Long Ký. Âu cũng là chút gì đó đền bù cho cuộc đời đầy đau khổ và bất hạnh của Chu Chỉ Nhược. Câu chuyện về Chu Chỉ Nhược trong Ỷ Thiên Đồ Long Ký luôn khiến tôi suy nghĩ về những bi kịch mà con người có thể trải qua khi bị đặt vào những hoàn cảnh oái oăm. Nhân vật này không chỉ là một ví dụ về lòng tham, sự mù quáng, mà còn là biểu tượng của nỗi đau và sự dằn vặt nội tâm. Trong lòng tôi, Chu Chỉ Nhược không phải là một người xấu mà là một người phụ nữ bị đẩy vào những tình thế khiến cô không còn lựa chọn nào khác ngoài việc phản bội lại chính mình và những người cô yêu thương. Cô đã phải đấu tranh giữa tình yêu và nghĩa vụ, giữa lòng trung thành với sư phụ và cảm xúc cá nhân. Những hành động sai lầm của Chu Chỉ Nhược, với tôi, chỉ là hệ quả của một tâm hồn yếu đuối và đau khổ, chứ không phải của một tâm địa xấu xa. Việc Kim Dung để cô có một kết thúc không quá bi thảm chính là một minh chứng cho sự cảm thông của tác giả đối với nhân vật này, và cũng là một thông điệp rằng đôi khi, những lỗi lầm của con người không nên bị phán xét quá khắt khe, mà cần được hiểu trong bối cảnh mà họ đã phải trải qua. Chu Chỉ Nhược là một nhân vật phức tạp, và chính điều đó khiến cô trở nên đáng nhớ và đồng cảm hơn bao giờ hết. Trên đây là câu chuyện về Chu Chỉ Nhược trong tác phẩm Ỷ Thiên Đồ Long Ký của nhà văn Kim Dung. Các bạn cảm thấy thế nào? Nếu các bạn thấy hay, hãy cho mình một like, bạn nào chưa đăng ký kênh thì bấm nút đăng ký để theo dõi các video tiếp theo của mình nhé. Nếu có ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện này. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện tiếp theo.